MiG-31K, trâu già lật chuồng, dao găm bay như cá lướt sóng. MiG-31 là tiêm kích đầu tiên trên thế giới được trang bị radar PSA, có thể theo dõi 24 mục tiêu và tấn công 6 mục tiêu cùng lúc. Biến thể MiG-31K được Nga độ máy để mang tên lửa siêu vượt âm Kinzha, có tầm bắn 2.000 km và tốc độ hơn 12.000 km/h, như cá lóc phóng khỏi lưới. Sáng sớm ngày 10 tháng 10, tiếng còi báo động vang lên như tiếng gà gáy khắp Ukraine sau khi một chiếc MiG-31K cất cánh từ sân bay Savetskivka. Cảnh báo đỏ được ban bố toàn quốc. Dù MiG-31 đã già nua hơn 40 năm, nhưng cái đáng sợ là rào găm Kinzha gắn trên nó, như con cá mập đội lốt cá trê. Một phút bay của MiG-31K là một phút lo lắng của Ukraine, vì không ai biết nó có bắn tên lửa hay không, và nếu có thì nhằm vào đâu. Với tốc độ Mach 10, gấp 10 lần âm thanh, Kinzha chỉ mất vài phút để lao tới mục tiêu. Ukraine chưa có lưới chắn nào đủ sức bắt được con cá dữ này. Đại tá Irina, phát ngôn viên không quân Ukraine, thừa nhận tên lửa Kinzha có thể vươn tới bất kỳ điểm nào trong lãnh thổ của chúng tôi. Đúng là trâu già lật chuồng, khiến cả làng phải thức giấc. Moldova, chiếc xuồng nhỏ giữa dòng nước xoáy. Thứ trưởng Ngoại giao Nga Mikhail Galuzhin cáo buộc Moldova đang biến mình thành căn cứ hậu cần cho Ukraine, như chiếc xuồng nhỏ bị kéo vào dòng nước xoáy NATO. Ông chỉ trích chiến lược quân sự giai đoạn 2025 đến năm 2035 của Moldova là bước tiến gần hơn tới NATO, dù không đưa ra bằng chứng cụ thể. Ông nói phương Tây đang thúc nước đẩy thuyền, đưa Moldova vào quỹ đạo chống Nga. Theo ông, lượng vũ khí NATO cung cấp cho Moldova ngày càng tăng, và quân nhân Moldova thường xuyên tham gia tập trận đa quốc gia. Phía Moldova chưa lên tiếng, nhưng mối quan hệ với Nga đang căng như dây đàn. Nga cảnh báo rằng việc phương Tây lôi kéo Moldova có thể dẫn đến bất ổn như Ukraine sau sự kiện Maidan năm 2014. Đúng là nước lớn đẩy nước nhỏ, khiến Moldova phải chèo chống giữa hai bờ. Ukraine đáp trả, cắt điện như cá cắn dây câu. Ukraine vừa tung ra một trong những đợt tấn công UAV lớn nhất từ đầu xung đột, khiến hàng nghìn người Nga ở tỉnh biên giới Belgorod mất điện. Tổng thống Volodymyr Zelensky tuyên bố sẽ cắt điện khu vực Belgorod và Kursk nếu Ukraine tiếp tục bị mất điện diện rộng. Trong họp báo ngày 8 tháng 10, ông Zelensky nói các cuộc tấn công vào hạ tầng năng lượng Ukraine phần lớn xuất phát từ hai khu vực này. Ông tuyên bố sẽ đáp trả công bằng, như cá cắn dây câu, khiến Belgorod và Kursk cũng phải sống trong bóng tối.